Chào mừng các bạn quay trở lại với Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay mình muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện rất nổi tiếng trong văn hóa Việt Nam. Gần như người Việt nào cũng biết câu chuyện này từ khi còn nhỏ. Đó là truyền thuyết Sơn Tinh Thủy Tinh. Truyền thuyết nghĩa là câu chuyện ngày xưa, không có thật hoàn toàn, nhưng được mọi người kể cho nhau nghe qua nhiều thế hệ. Câu chuyện này giải thích nguồn gốc của mùa lũ. Mùa lũ tức là mùa nước dâng cao vào các tháng mưa ở Việt Nam, gây ngập lụt ở nhiều nơi. Chúng ta cùng bắt đầu nghe nhé. Ngày xưa, ở vùng đất tên là Phong Châu, có một vị vua tên là Hùng Vương thứ 18. Vị vua này có một người con gái rất xinh đẹp gọi là Mỹ Nương. Công chúa Mỹ Nương hiền lành và nổi tiếng xinh đẹp nên nhiều chàng trai muốn cưới cô làm vợ. Một ngày nọ, có hai chàng trai đặc biệt đến xin được cưới Mỹ Nương. Hai chàng trai này không phải là người bình thường. Một người là Sơn Tinh, chúa của vùng núi. Sơn Tinh có khả năng điều khiển núi non, cây cối và các loài thú rừng. Người còn lại là Thủy Tinh, chúa của vùng biển và sông nước. Thủy Tinh có khả năng điều khiển mưa, gió, bão và những con sóng lớn. Cả hai đều tài giỏi, mạnh mẽ, nên vua Hùng không biết chọn ai làm chồng cho Mỹ Nương. Cuối cùng, vua quyết định rằng ai mang sính lễ đến trước thì sẽ được cưới công chúa. Sính lễ nghĩa là các món quà quý giá mà nhà trai phải mang đến nhà gái khi cưới vợ. Vua Hùng đưa ra danh sách sính lễ, gồm những thứ rất đặc biệt. Một con voi 9 ngà, một con gà 9 cựa và một con ngựa 9 hồng mao. Đây đều là những con vật hiếm, gần như không thể tìm thấy trong đời thật. Ngay khi nghe xong, Sơn Tinh lập tức quay về núi. Vì là chúa tể vùng rừng núi, Sơn Tinh có thể gọi thú rừng đến giúp. Chỉ trong một buổi sáng, anh đã chuẩn bị đủ sính lễ và quay lại cung vua. Khi Sơn Tinh mang sính lễ đến, vua Hùng rất vui và đồng ý gả Mỹ Nương cho anh. Khi Thủy Tinh đến nơi thì mọi chuyện đã quá muộn. Mỹ Nương đã đi theo Sơn Tinh. Thủy Tinh vô cùng tức giận. Vì không chấp nhận thua cuộc, Thủy Tinh quyết định đuổi theo Sơn Tinh, giành lại Mỹ Nương. Anh gọi mưa, gọi gió, làm cho nước sông dâng lên rất cao. Những trận mưa lớn, những con sóng mạnh mẽ tràn vào đất liền, phá hủy nhà cửa, ruộng lúa và làm cho người dân hoảng sợ. Người dân thời đó tin rằng những trận lũ lớn chính là do Thủy Tinh gây ra để báo thù. Nhưng Sơn Tinh không chịu thua. Mỗi lần nước dâng, anh lại khiến núi cao lên. Hai người đánh nhau suốt nhiều ngày. Nước cứ dâng lên, còn núi thì cũng cao hơn. Cuối cùng, Thủy Tinh mệt mỏi vì tốn quá nhiều sức và phải rút nước. Tuy thua, Thủy Tinh không chịu bỏ cuộc. Hàng năm, vào mùa mưa, Thủy Tinh lại dâng nước lên, cố gắng tấn công Sơn Tinh một lần nữa. Nhưng năm nào cũng vậy, nước dâng lên thì núi cũng cao lên, và cuối cùng Thủy Tinh vẫn thất bại. Vì thế, người Việt giải thích rằng mỗi năm Việt Nam đều có lũ, nhất là ở miền Trung và miền Bắc, là bởi vì Thủy Tinh vẫn còn giận và luôn tìm cách trả thù Sơn Tinh. Đó là nội dung chính của truyền thuyết Sơn Tinh Thủy Tinh. Nhưng điều thú vị hơn là câu chuyện này còn gửi gắm những ý nghĩa rất quan trọng đối với người Việt. Câu chuyện thể hiện tinh thần của con người Việt Nam trong việc chống chọi với thiên nhiên, đặc biệt là nước lũ. Từ xưa đến nay, người Việt luôn phải sống chung với mưa bão, lũ lụt. Nhưng dù khó khăn đến đâu, người dân cũng cố gắng đứng lên, xây nhà cao, đắp đê và tìm cách bảo vệ cuộc sống. Giống như Sơn Tinh luôn làm núi cao lên để chống lại Thủy Tinh vậy. Ngoài ra, đây cũng là câu chuyện giải thích một hiện tượng tự nhiên bằng cách dùng trí tưởng tượng. Ngày xưa, khi khoa học chưa phát triển, người Việt sáng tạo ra các truyền thuyết để hiểu thế giới xung quanh. Điều đó giúp cuộc sống bớt đáng sợ hơn và có ý nghĩa hơn. Ngày nay, mặc dù ai cũng biết rằng lũ xảy ra do thời tiết, mưa lớn và khí hậu, nhưng người Việt vẫn thích kể lại truyền thuyết Sơn Tinh Thủy Tinh
để nhớ về văn hóa và trí tưởng tượng phong phú của người xưa. Hy vọng qua câu chuyện này, các bạn không chỉ hiểu thêm về một phần văn hóa Việt Nam, mà còn học được nhiều từ vựng mới và luyện kỹ năng nghe hiểu. Chúc các bạn một ngày thật vui và ý nghĩa. Hẹn gặp lại các bạn trong tập podcast vào tuần sau.